Chuẩn bị đón Tết thì người phụ nữ vất vả vì công việc gì ở nhà mà? Đi chúc Tết họ hàng. Đi chúc Tết họ hàng. Dạ. Chúng ta có đồng ý đó là công việc vất vả ở nhà đối với người phụ nữ hay không? Mời quý vị và các bạn xem có ai đồng ý với bạn Long Sơn trên bảng khảo sát của chúng tôi không? Công việc rất là vất vả ở nhà của người phụ nữ trong những ngày đón Tết đó là chúc Tết họ hàng. Ơi đối bán hồi xuân hồi ý. Bạn Diễm, trong những ngày chuẩn bị đón Tết thì công việc nào ở nhà là vất vả đối với phụ nữ? Quyết dọn dẹp nhà cửa có rồi. Lau nhà. Lau nhà, giặt giũ, dọn dẹp nhà cửa và lau nhà, lau chùi đồ đạc nhà cửa. Tuyệt vời. Các bạn đã giành được toàn bộ số điểm của câu hỏi này. 100 điểm dành cho đội Bạch Tuyết. Chúng ta vừa theo dõi câu hỏi thứ nhất của vòng 1 và sau đây xin mời quý vị và các bạn chúng ta xem hai thành viên thứ hai của hai đội sẽ bắt đầu như thế nào. Mời hai bạn. Chúc hai bạn may mắn. Câu hỏi thứ hai chúng tôi cũng khảo sát 100 người và có 7 đáp án đây trên bảng. Số điểm của mỗi đáp án chính là số người đồng tình với nó. Và hai bạn chuẩn bị nhé. Dạ. Nghe câu hỏi này, nhanh tay lên nào. Dạ. Trả lời cho nhanh luôn. Theo bạn hãy gợi ý một món quà để tặng bạn bè người thân vui Tết. Mời bạn. Mứt. Bạn chọn như thế là cho là hợp lý. Mứt. Các bạn, nhưng mấy ngày Tết này thì bạn gợi ý một món quà để tặng người thân vui Tết. Dạ em nghĩ là cái này trước tiên là chắc ưa sách cặp rượu đến tặng người thân. Rượu. Mời hai bạn trở về vị trí. Bạn hãy gợi ý một món quà để tặng bạn bè người thân vui Tết. Bạn Quang Chí. Bánh chưng. Tặng bánh chưng. Tết nhất tặng bánh chưng, ăn cho nó ra không khí Tết phải không bạn? Bánh chưng. Bánh chưng, đó là đáp án được nhiều người đồng tình nhất. Kiến Huy. Dạ nghĩ chắc sẽ tặng nước ngọt. Tặng nước ngọt. Tặng nước ngọt. Đội trưởng, trong những ngày Tết này thì bạn hãy gợi ý một món quà để tặng bạn bè người thân vui Tết. Thường thì nhà em Tết vẫn hay được tặng những cái thùng bia hoặc là nước ngọt, nhưng mà đáp án nước ngọt thì không có được chọn nên là chắc coi em chọn bia có không hả bạn? Bia. Hồi nãy bạn Tấn Beo bên kia trả lời là rượu không có, giờ không biết có bia không, chúng ta xem chứ. Bia, thùng bia. Bia hay quá. Thanh Thức, mời bạn. Em nghĩ ngày Tết thường đi tặng người thân bạn bè là kẹo. Thôi đội Bạch Tuyết hội ý. Bạn Quang Chí, bạn hãy gợi ý một món quà để người ta tặng bạn bè hay người thân vui Tết. Lì xì ạ. Lì xì. Món đó là vui nhất phải không ạ? Ai cũng nghĩ như bạn hết, nhưng mà để chúng ta xem bản điện tử có nghĩ như vậy không? Lì xì. Mời đội Bạch Tuyết. Các bạn đã bàn với nhau để chọn một đáp án. Và đáp án đó là gì? Cả đội Bạch Tuyết đã thống nhất là đáp án là tặng giỏ trái cây. Tặng giỏ trái cây. Ngoài tặng giỏ trái cây, bạn còn nghĩ ra đáp án nào nữa không hả Long Sơn? Nhân viên đến chúc Tết sếp này hay tặng tiền. Tiền. Lì xì. Lì xì. Không có. Bạn còn nghĩ ra một đáp án nào không? Theo mình nghĩ là những cái giỏ mà mua sắm như là bánh kẹo này nọ bỏ vô một giỏ đóng lại. Bánh kẹo Dạ. bỏ vô một giỏ đóng lại. Tấn Beo, bạn có nghĩ ra một đáp án nào nữa không? Em nghĩ chắc có thể tặng bánh tét. Bánh tét. Dạ. Bánh tét là thường cái chân khác, bánh tét khác à. Bánh tét. Bánh tét khác, bánh chưng khác chứ. Khác chứ. Bánh tét là mình ở nhà ưa ăn bánh tét với lại dưa món. Bây giờ các bạn đã chọn đáp án là Giỏ trái cây. đúng rồi, bây giờ là thống nhất. đội trưởng đã chọn rồi. Các bạn Thống nhất. Giỏ trái cây, giỏ trái cây. sau khi bàn và đưa ra nhiều ý kiến thì giỏ trái cây đã được chọn. Đội Bạch Tuyết có ghi được điểm hay không? Xin mời quý vị và các bạn chúng ta theo dõi giỏ trái cây.
Trái cây 69 điểm.